Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Gia Gaming của mình nhá. Thì mấy hôm nay mình quên mất là mình có kênh YouTube đấy nhá. Thế nên là hôm nay thì mới nhớ ra là mình có kênh YouTube, thế nên là giờ mới nên quay video cho anh em tiếp nhá. Ok, thì hôm nay sẽ cho anh em xem một giáo án gọi là Ninh Tôn Né Hồi anh em ạ. Và chơi nói chung là giáo án này chắc chắn là độc lạ, độc nhất rồi anh em ơi. Làm gì có ai chơi như này đâu anh em ơi. Ok, thì anh em biết là Linh Tôn là nó có điểm yếu, đó chính là khi gặp các ác cung kiếm mà họ để đam quá nhiều ấy thì đọ đam mình lại không lại anh em ạ. Đấy, thế nên là cái giáo án này nó sẽ ra đời anh em ơi. Đấy, đầu tiên thì sẽ là né hồi nhé anh em nhé. Đấy, Linh Tôn né hồi. Đây, một set lé gọi là cơ bản thôi anh em ơi. Đấy, nhưng mà muốn chơi được cái này thì tất nhiên là anh em phải có một cái thần khí gọi là bắt buộc rồi, thần khí bắt buộc nha anh em nhé. Đấy, thần khí bắt buộc đó chính là cái phán quyết sấm sét này. Nó sẽ bổ trợ cho cái lượng đam của anh em khi anh em không chơi cái kiểu liên kích đồng hành hoặc là bạo kích đồng hành. Đấy, thì cái này nó sẽ bổ trợ cho đam của bọn đồng hành cho anh em nhé. Đấy, ok chưa? Cái này là bắt buộc rồi anh em ơi. Đấy, không biết em quay kiểu gì, quay hẳn 2 sao đây. Đấy, và cái cánh thì trong những cái cánh thì cái cánh mới ra này mình thấy là ổn áp nhất cho cái hệ linh tôn hồi phục này luôn anh em ơi. Đấy, nó sẽ tăng tốc độ đánh cho đồng hành nhá, gây thêm sát thương. Đấy, ok. Nếu không có cái cánh này thì anh em vẫn có thể chơi một số cái cánh khác mà boost cho đồng hành thôi, cơ bản ví dụ như cái cánh này. Đấy, cũng có thể chơi nhá. Và một số cánh boost cho đồng hành đây, thiên thần sa ngã cũng là một cánh boost cho đồng hành này. Đấy, dị tinh thì boost cho đồng hành nhưng mà không phù hợp để đánh nhau với cung kiếm lắm nhá. Đấy, có khá nhiều cái boost cho đồng hành thì phải, anh em có cái nào thì anh em dùng cái đấy, ok chưa? Vấn đề chính vẫn là cái thần khí búa kia thôi nhá anh em nhá, nên là những anh em nào có cái thần khí búa đấy thì hãy gọi là xác định có thể chơi linh tôn thì ok. Đấy, về phần thú cưỡi thì tất nhiên là hiện tại là xe vẫn là đang là gọi là một thú cưỡi hot nhất rồi. Đấy, còn anh em không có xe thì có thể chơi một số thú cưỡi khác, như là trống nhá. Trống là một cái cơ bản boost cho linh tôn khá nhiều. Đấy, tăng cả tốc độ đánh đồng hành nữa anh em ơi. Đấy, ok chưa? Trống em cai sắp lên 5 sao rồi. Đấy, đợi lên 5 sao thì mình cũng sẽ thử luôn nhá. Ok. Đấy, và mình chơi con pet mèo. Đấy, mình không chơi cái kiểu linh tôn mà nâng nửa HP nửa tấn công làm gì để cho nó bị mỏng này, bị nhanh chết ấy. Đấy, mình chơi nâng full HP luôn. Full HP thì đồng nghĩa là anh em sẽ gọi là được HP anh em cao. Đấy, thì mình sẽ chơi con mèo này chứ không phải cái con mèo long lanh nước này anh em nhé. Đấy, mèo long lanh nước này thì nó tăng tốc độ đánh đồng hành thì tất nhiên là nó cũng ngon rồi, nhưng mà tận 15 giây thì nó mới tăng được trong 5 giây thôi anh em ạ. Đấy, còn cái con mèo này thì nó tỷ lệ theo cái máu của anh em cao. Đấy, máu anh em cao thì nó nhả sát thương ra là cũng khá là nhiều nha anh em nhé, khá là nhiều, phù hợp với cái thể loại bui kiểu HP cao. Đấy, nó chỉ đơn giản như thế thôi. Các dòng này thì ok, đánh nhau với cung kiếm thì nó cũng hợp nhé anh em nhé. Đấy, cái dòng này thì thay bằng bạo lộ cùng chạm là mắc ping nhất rồi nhé anh em nhé. Đấy, ok chưa? Tính ra là con này là cũng gọi là dòng nó cũng đẹp đẹp nên là mình mới chơi thôi anh em ạ. Đấy, anh em là có con long lanh nước hay gì thì cũng có thể thử nhá, nhưng mà để thử được một cái gọi là phương án như này thì rất là khó đấy, nhưng mà yêu cầu rất nhiều cho một con ác ấy. Yêu cầu gọi là cũng cực kỳ quan trọng, đó là thiên phú phải nhiều nhá anh em nhé. Ok chưa? Thiên phú thì đây mình sẽ gọi là hướng dẫn anh em nâng thiên phú nhá. Và cái này thì nó có đặc biệt là cái gì? Anh em sẽ không bị ngại cái đối thủ mà họ bỏ qua liên kích hay là gì nhiều đó. Anh em thấy ở trên danh bây giờ ấy, họ toàn bỏ qua liên kích tầm từ 70% đến 90%. Mà một ác đồng hành thì nâng được liên kích cao thì rất khó nhá anh em nhé, rất khó luôn. Thông thần thông yếc là phải đẹp thì liên kích của đồng hành mới cao, nhưng mà họ bỏ qua rất nhiều. Đấy, bỏ qua liên kích rất nhiều thì nó thành bị phế đi một cái gọi là chỉ số của anh em. Thế nên là mình mới chơi set né hồi để nó cũng không còn phải chơi liên kích nữa. Đấy, không phải chơi liên kích nữa thì anh em sẽ không phải nâng cái nhánh bên phải nữa, anh em chỉ cần nâng cho mình một cái nhánh bên trái này ở trong cái đồng hành này nhá. Đấy,
Nhánh bên trái này thì nó tăng đam cho đồng hành và nó cũng có các điểm như là né và hồi phục, quá là phù hợp luôn anh em ạ. Đấy, sẽ hướng dẫn anh em gọi là nâng cơ bản nhé. Đấy, còn bắt đầu là anh em sẽ nâng những anh em nào mà có gọi là lông nhiều như kiểu AMK này thì cũng gọi là tầm trung nhiều rồi. Đấy, thì anh em có thể nâng được thêm bỏ qua lé. Còn những anh em khác mà lông ít mà muốn thử thì cũng không nên nâng bỏ qua lé nhá, chỉ nâng đến mấy cái chỉ số cho đồng hành này thôi. Đấy, ok chưa? Đánh với cung kiếm thì hai cái nhánh này thì cũng không thể thiếu được rồi. Đây này anh em, đầu tiên thì mình cứ thử nâng một form cơ bản nhất để xem là hết tầm bao nhiêu trước nhé anh em nhé. Đấy, đây là một cái nhánh chính đầu tiên nhá. Nhánh bên phải này thì không cần nâng, ok chưa? Tiếp đến là nhánh phép thuật. Cái nhánh này thì khá là quan trọng nhá, hai nhánh đều phải nâng nhá. Đấy, hai nhánh đều phải nâng. Nhiều khi anh em đánh nhau với phản kích thì tất nhiên là phải có bỏ qua phản kích rồi đúng không? Đấy, bỏ qua phản kích nhá. Lúc nào cũng phải gọi là đánh nhau với bây giờ thì cũng rất ít ác chơi phản kích rồi, nhưng mà mình cứ nâng đi, đôi khi gặp một số đối thủ gì đấy anh em mà xác định đánh với đối thủ mà họ mà chơi kiểu lé hồi ấy mà không phải là phản kích hồi thì anh em cũng không cần phải nâng bỏ qua phản kích nữa nhá. Đấy, nhưng mà mình cứ nâng đi, mình cứ coi như là sẽ một set này sẽ đánh cả cung cả kiếm đi, anh em hiểu không? Đấy, tiếp đến là nâng vào trọng thương này. Đấy, lên vào mấy cái điểm bổ trợ hồi phục này nhá, ok chưa? Điểm hồi chiêu này cũng khá quan trọng này. Đấy, thế là 3 nhánh rồi. Đấy, và nhánh cuối cùng nó chính là nhánh trái này. Đấy, đây mới gọi là cơ bản nhưng mà chưa đủ nha anh em nhé, chưa đủ, bởi vì mình chơi lé hồi phục mà mình sẽ phải nâng thêm lé nữa nha em ơi. Đấy, nhánh bên trái này thì nói chung là bổ sung tốc độ đánh này cho nhân vật chính này, tấn công. Đấy, tăng thêm cái lượng sát thương đánh thường của anh em ấy. Đấy, bây giờ bắt đầu nâng lên né nha anh em nhé. Né thì nếu mà anh em ít lông thì có thể nâng đến mốc 7, mốc 8. Đấy, còn như em cai thì phải nâng đến mốc 10 rồi. Đấy, tất nhiên rồi, lông dài này phải nâng đến mốc 10 luôn nha anh em nhé. Ok, thế là cơ bản là như thế này, là cũng hết tầm bao nhiêu ca lông rồi ấy. Như là tầm 50k lông. Đấy, tầm 51k lông rồi anh em nhé. Đấy, thì né nói chung là mới xương thôi, chưa nâng được vào chỉ số đâu nhá, nên là mình mới bảo là cái này là cần rất nhiều lông nha bạn. Đấy, còn cái nhánh cuối cùng này thì anh em muốn nâng né lên trên này thì cũng được, nhưng mà nếu mà đối thủ họ hồi phục quá nhiều ấy, mà anh em thiếu đam thì anh em phải bắt buộc phải nâng thêm bên phải như này. Bên này nó có các cái dòng nó bút cho cái đồng hành của anh em nhé. Đấy, sát thương đồng hành là nâng này. Đấy, bây giờ mình bắt đầu mình nâng lên thôi. 4 nhánh chính đấy thì đã hết tận gọi là 50k rồi. Đấy, còn 40k này thì bắt đầu cứ nâng gọi là tèn dần dần thôi nhá anh em nhé. Đấy, có cái nhánh trái của nó có sát thương bạo kích đồng hành thì không phải nâng anh em ạ. Ok chưa? Chỉ nâng một sát thương đồng hành thôi nhá. Đồng hành của mình có bạo kích đâu mà nâng làm cái gì, đúng không? Cơ bản là như thế này, nâng vào mấy cái điểm cần nâng trước thôi. Nhiều gọi là nhiều nông thì có thể nâng vào sát thương kỹ năng cũng được. Đấy, cho gọi là bổ sung thêm một số lượng đam ngoại trừ đam của đồng hành. Ok chưa? Gần như là như thế này thôi. Đấy, bên này thì cứ nâng hồi phục ấy lên. Ok, bây giờ thì sẽ là lúc là nâng HP anh em ạ. Đấy, nâng HP nhá. Nhưng mà ví dụ cơ bản thì anh em nếu mà muốn chỉ nâng được lên 20 thì khả năng là anh em sẽ hết tầm chắc là cũng chỉ tầm 67, 68k thôi là anh em có thể nâng được set như thế này ở cái mốc gọi là HP 20 anh em ạ. Đấy, còn nhiều lông hơn thì dễ chơi hơn rồi anh em ơi. Nhiều lông thì chơi kiểu gì cũng được luôn đấy, mà cái set này thì nói chung là để gọi là hoàn thiện thì nó cũng chắc phải tầm 150k lông quá anh em ơi. Cảm giác AMK 100k lông là vẫn hơi ngắn nhá, chưa đủ để cộng gọi là mắc pin đâu nha bạn. Đấy, đây ví dụ một set anh em gọi là nâng được mắc lé và các cái chỉ số quan trọng và nâng được thêm một chút 20 vào HP thì là hết tầm 64k nhá, nhầm 66k nhá anh em nhé. Đấy, tầm đấy 66 67k. Ok, thì tầm này thì những anh em khác thì còn lông xu này thì cứ ấy thôi,
nâng HP các kiểu lên và nâng thêm cả bỏ qua lé nữa, bởi vì bây giờ là anh em mà né rất nhiều đấy, phải nâng cả bỏ qua lé nữa anh em ơi, xong rồi bắt đầu thì mới thừa thì bắt đầu mới quay lại nâng chỉ số tiếp nhá. Ok này, lé 8 này, xong nâng tiền tiền này đã, rất nhiều nhánh bỏ qua lé anh em ạ. Đấy. Ok, bây giờ thì mình sẽ nâng về HP và tấn công lên, HP lên 30 và tấn công lên 20 nhé. Ok, sau khi nâng HP lên 30 và tấn công lên 20 thì ARK thì còn tầm 10k lông anh em ạ. Đấy, 10k lông thì nói chung là nếu mà nâng tiếp và bỏ qua lé thì nó cũng hơi đắt. Đấy, nên là mình sẽ nâng luôn vào gọi là kỹ năng giảm sát thương nha anh em nhé. Đấy, để cho gọi là tiện thì đánh nhau với vài pháp sư luôn, bởi vì nick của MK thì cũng không làm một cái set gì đấy đánh nhau với pháp sư hay gì cả anh em ạ. Đấy, tiện nâng luôn vào đây. Đấy, có kỹ năng giảm sát thương luôn thì cũng gọi là gặp mấy ông nào pháp sư ấy mà kiểu mình đang thủ với ác cung kiếm chẳng hạn, mấy ác pháp sư vào ăn hôi thì mình ấy luôn nhá, húp luôn anh ạ. Đấy, thừa ít thì nâng luôn tí giảm sát thương đánh thường luôn nhỉ, nhìn cho nó đa dạng tí anh em ơi. Ok, nói chung là đấy, vừa mới hết sạch lông mà vẫn còn rất nhiều điểm gọi là chưa tối đa được. Đấy, ví dụ như là các điểm giảm sát thương nhá, các điểm gọi là bỏ qua né này anh em ạ. Đấy, rất nhiều điểm luôn nhá. Đấy, thế nên là mới bảo tầm 150k mới đủ chứ như này đấy, chỉ số chưa mắc được lên 40 đâu nha em, bao giờ mắc 40 đi ở đây nữa thì mới gọi là xong game nhá, còn dài lắm anh em ơi, 100k lông thì vẫn còn ít lắm nhá. Nên là anh em nào mà chơi gọi là thì nhớ gọi là cố đầu tư cái thẻ lông anh em ạ. Đấy, sau này thì nó vẫn kéo được cho anh em nhiều nhá. Ok, đấy, và xong là cơ bản về thiên phú thì là như thế nhá anh em nhá. Và anh em nào mà xác định mà ít hơn tầm 70k lông thì thôi đừng có chơi làm gì nhá mê. Ok, đồng hành thì nói chung là một set đồng hành cũng cơ bản như mình hướng dẫn lần trước thôi nha mày. Đấy nhá, set đồng hành 6 con này, 6 con cơ bản này thôi nhá. Có con hồi chiêu này, con giảm hồi phục này, giảm sát thương này. Đấy, con này thì giảm tốc độ di chuyển và tiện thể luôn, là nó cũng có cái dòng ở bên trong dị vật này, nó phù hợp nhá anh em nhá. Đấy, ốc sên này, đấy. Ok, thêm hai con này thì chủ yếu là lấy bỏ qua lé này, nhưng mà hai con này đều bỏ qua lé hết nhá. Đấy, về cái phần nghề nghiệp của nó thì mình đã nói lần trước rồi nhá anh em nhá. Anh em nào mà xem rồi thì có thể xem lại video lần trước. Đấy, chủ yếu đây, cái dòng này thì sau khi bắt đầu trận đấu cứ 1% bỏ qua lé mà nhân vật sở hữu, tất cả đồng hành sẽ tăng 0,4%. Đấy, nghĩa là sau khi vào trận nhá anh em nhé. Ở bên ngoài thì nó không hiện đâu. Ví dụ ở bên ngoài này bỏ qua lé là 105% đúng không? Sau khi vào trận đấu thì bỏ qua lé đâu nhỉ? 186% này đi, làm tròn thành 200% cho dễ tính nhá. Thì 200% thì con đồng hành thì sẽ nhận được 80% bỏ qua lé. Đấy, đồng hành thì sẽ có tổng đây sẽ là tầm 180% bỏ qua lé trở lên. Ok chưa? Để cho hiểu anh em ơi, chứ không phải nhìn bỏ qua lé đây thấp mà vào trong trận thấp đâu nhá. Ok, vào trong trận nó mới cộng cái chỉ số kia. Đấy, cái phần tướng tinh thì có rất nhiều bộ có thể dùng được. Đấy, nếu anh em thích thì chơi bộ này thì nó vừa gọi là gây đam theo cái lượng máu tổng của anh em cao. Đấy, hai nó cũng có thêm một vài cái gọi là đi boost giảm tốc độ hồi phục kỹ năng của nhân vật. Đấy, không thì dùng bộ khiên an toàn nhé, vừa thủ vừa hồi máu. Đấy, không thì dùng cái bộ mà có cái con này tăng tốc độ đánh đồng hành đều được, rất nhiều bộ có thể dùng được. Đấy, không thì dùng cái con con gì nhỉ, con này cũng được nhá anh em ạ, rất nhiều bộ có thể dùng được. Ok chưa? Và lần này thì hôm nay solo với cung kiếm thì mình sẽ chọn một bộ khiên đi nhá, bộ khiên nhá. Ok, bổ sung cho anh em thêm phần phụ ma thì phụ ma anh em chỉ cần một bộ gọi là 4 viên cùng chung mối thù này, bút cho đồng hành là 10%. Đấy, và viên số 4 này thì lấy sát thương đồng hành nhé anh em nhé. Đấy, đủ 4 viên là được.
Bạn cũng không cần cái dòng bạo kích đồng hành này đâu. Đấy, cái này thì dùng từ trước thôi. Có ấy là được nhá. Bộ 4 phụ ma như này là được. Cũng gọi là đủ tăng đam cho đồng hành rồi anh em ạ. Nó không cần một số cái yêu cầu bạo kích này kia, đam nó phải to như cái bọn thú vương thì mấy trâu hay là mấy đam to gì đấy thì mình không cần nhá. Bộ 4 cú chung mối thù là được đấy. Vì nó có đánh bằng đam bạo kích đâu, nó chỉ đánh đúng bằng đam đồng hành thôi anh em ạ. Ok. Đấy. Vì không cần phải chơi liên kích hay bạo kích nên là thông thần của anh em thì cứ vã vào, bỏ qua liên kích, bỏ qua phản kích đấy, hoặc là hồi phục gì đấy nhá, đều được đấy. Ví dụ như là mình đánh nhau với né hồi ấy thì mình cầm luôn set hồi phục đây. Em cai có một set hồi phục trông khá căng này anh em này, full tất cả các dòng đều hồi phục nhá, full tất cả các dòng mà bây giờ có 0,68% mà tăng là cũng được anh em ơi, tăng được thêm 1-2% gì đấy ở bên ngoài anh em ạ. Đấy, còn không thì cứ bỏ qua liên kích, bỏ qua phản kích mà đánh thôi đấy anh em ạ. Cứ cầm tạo set này đi. Ok, đấy là gọi là thông thần. Thủ linh thì anh em có con gì dùng con đấy nhá. Nếu mà chưa lên đỏ thì anh em dùng con tên trộm này cũng được, hoặc là cái con đây nhá, con này nhá. Đấy, ok chưa? Chưa lên đỏ thì dùng một trong hai con nhá, mình nghĩ là con này sẽ nhiều đam hơn đấy. Ok. Và lên đỏ rồi thì cũng có thể dùng thêm cả con này, nó sẽ tăng tốc độ đánh cho đồng hành, cũng khá là ngon anh em ạ. Ok. Nói chung là như thế đã, tạm thời như thế. Về phần tượng giết các kiểu thì full HP hết cho mình, cực kỳ dễ chơi nhá. Võ hồn đây, các kiểu đây, Odin hết vào HP, thức tỉnh đây, HP cũng đã mắc nhá. Đấy, thừa thì mới được sang tấn công thôi. Đấy, bây cuối cùng đây của MK hiện tại đang là 3.800B và 14 tỷ 7 tấn công. Đấy, cái này thì nếu mà đánh nhau với các ác cung mà kiểu họ chơi đam ấy thì thật sự anh em là không cần ấy luôn, không cần phải kỹ năng đam luôn, anh em cứ cầm kỹ năng thủ vào nhá. Đấy, ví dụ đánh mấy ác đam ác, cái anh em có cầm thêm 2 quả dưa nữa vẫn có đam anh em ạ. Nhưng mà anh em phải xác định là đối thủ của anh em là cầm ấy nhá, cầm gọi là cầm set đam nhá anh em nhá. Nếu mà họ cầm set tanh thì cầm như này thì sẽ không giết được đâu này. Đấy, còn cầm như này, ví dụ họ cầm một cái set đam tay mạnh mạnh ấy thì anh em cầm như này thì vẫn đánh được. Còn họ mà để full set thủ ấy thì như này thì sẽ thiếu đam một chút nhá anh em nhá, thiếu đam một chút đấy. Không thì cứ như này, nửa đam nửa thủ như này, dễ đánh hơn một xíu này. Đấy, nói chung là anh em biết được đối thủ anh em gọi là chơi cái gì rồi ấy, thì anh em để bộ kỹ năng cho chuẩn thôi, chứ nó cũng không nhất định phải cố định theo một cái form nào nhá anh em nhá. Đấy, cái này được cái là đánh bằng thần khí và cánh là chính, nên là lượng đam nó không thiếu đâu anh em ạ, mặc dù là chơi né hồi nhá anh em nhá. Đấy, như là ngày xưa gọi là thời gọi là tiền sử anh em chơi linh tôn là thiếu đam, chơi linh tôn kiểu phản kích hồi phục ấy là vẫn thiếu đam cực nhiều. Đấy, bởi vì là không có cái thần khí búa. Đấy, bây giờ nó lại ra thêm cái cánh nữa thì nó cũng tăng được thêm khá nhiều đam. Ok, thì bây giờ sẽ vào danh gọi là giải quyết một số đối thủ để cho anh em cùng xem nhá. Đấy, trên này thì tầm này chỉ có thú và cung thôi, kiếm thì cũng có vài ác. Đấy, ok chưa? Để xem nào. Của anh từ trên của anh xuống à? Của anh với chip sale à? Ok, thử hẳn một đối thủ lặng tí đầu tiên nhá. Đấy, một đối thủ gọi là căng kèo đầu tiên thì để xem là đánh chắc chắn là cũng hơi khó để ăn được anh em ơi, nhưng mà cứ đánh thử để xem mục khởi đầu như thế nào nhá. Đấy, đây họ cầm đồ đam rồi anh em ơi, thần khí rắn. Đấy, cầm thiết né nhưng mà nói chung là hai bên đều gọi là tụt máu khá là nhanh.
Ủa, cái gì yếu quá vậy? Hơi yếu nhỉ? Đến hôm nay thấy là chip siêu là hơi yếu nhá. Bỏ qua phản, bỏ qua liên này. Đấy, bây giờ ác nào cũng bỏ qua phản, bỏ qua liên một đống này. Đấy, mình có liên có phản đi đâu mà bỏ, đúng không anh em? Đấy, chơi cực kỳ dễ luôn. Đồng hành giảm sát thương không cao nhá. Nói chung là hệ này thì vẫn bị gọi là ảnh hưởng bởi giảm sát thương đồng hành. Đấy, anh em nào đóng giảm sát thương đồng hành tầm trên 80% là cũng đánh là cũng giảm được đấy anh em ạ. Đấy, đây một ác cung khá khỏe nhưng mà lấy ăn hơi hơi nhạt nhỉ. Dây đen nhá, dây đen thì hiện tại đang để hồi phục 10.6, né tận 210%, có khả năng cao thì đây sẽ là một set thủ 2 phút thì phải. Không sao, đánh nhá, xem nào. Đây rồi, các pet thủ đang rất nhiều nha anh em nhá. Đấy, ok nha anh em, có thể cái cánh này nó sẽ boost cho các con đồng hành, nhưng mà tỷ lệ là nó sẽ gọi là có hoặc không. Đấy, mà anh em thấy trận này em cai được boost hẳn 6 con luôn anh em ạ, 6 con luôn nhá, 6 con đều có cái mắt mở ra đây. Đấy thì tăng là cũng khá là hên anh em ạ, mỗi con đều có tỷ lệ riêng mà nó boost phát hẳn 6 con thì là hên rồi chứ còn gì nữa nhá. Chứ nếu mà anh em là xui thì không có con nào thì cũng hơi hiếm. Mình nghĩ là xui lắm thì tầm 3 con đổ xuống là xui nhá anh em nhá. Còn bình thường thì mình thấy tỷ lệ là nó bút tầm 4-5 con khá nhiều ấy. Đây anh em để thấy là gặp một ác thủ gọi là thủ 2 phút, máu cũng khá là căng nhưng mà mình chỉ cầm 2 kỹ năng đam thôi, lượng đam vẫn rất nhiều nhá anh em nhá. Ok, dây đen đi. Nếu mà mình cầm 4 kỹ năng đam thì không đánh mất nhiều thời gian như thế đâu nha em nhé. Đấy, đây một ác đồng hành giảm sát thương 80% nhá anh em nhé, 80%, ok chưa? Đấy, mà gọi là đánh là vẫn chết mà còn không cả mắc đam đâu đấy anh em ạ. Đấy, nói chung là một lối chơi cũng khá là gọi là dễ chơi thôi. Đây, phở một ác cũng đang chơi lé nha anh em nhé, tấn công khá là cao, HP cũng cao hơn em cai. Đấy, cũng đang đồng hành giảm sát thương 70%. Ai ở trên này gọi là mấy anh em đồng hành hoành hành căng đấy à? Nào thằng ấy để thủ đồng hành gì toàn gần kịch kim này. Ok nhá. Đấy, làm trận với phở đi, xem phở cầm đồ gì nhá. Một con pet giảm hồi phục, một cái thần khí gì thời không. Ok, nói chung là vừa thủ vừa đam đi, vừa thủ kiểu này muốn kiểu vừa thủ châu châu nhưng mà vẫn muốn trả ngược lại đam ấy nhá. Đấy, cầm cả kỹ năng đam nửa đam nửa tanh thì phải. Đấy, cũng khá là khó chịu ấy. Lượng đam vẫn chưa bật thần khí nhá anh em nhá. Ra đi. Nói chung là cái trường hợp của phở là hồi phục hơi nhiều. Đấy, và con mèo của em cai sau khi đối thủ bị đối thủ bắn xuống HP hơi thấp thì con mèo nó nhả nó cũng không được đau cho lắm, nên anh em thấy là dứt điểm hơi khó nhá, dứt điểm hơi khó. Mafusan một ác gọi là cũng khá là căng này, 4400B, bỏ qua liên kích 96%. Đấy, ác này hiện tại đang chơi set cung phản hồi nha anh em nhá. Đấy, nhưng mà em cai thì cũng bỏ qua phản thì cũng không có nhiều hơn, đó là 40% nữa. 40% thì hơi ít nhỉ. Đây, bạn này cũng có một con mèo chơi cung, không chơi mèo nhưng con mèo của bạn ấy nó tín hơn nhá. Có con mèo 4 dòng gì đây: bản tính bùng nổ, cấm vượt, đánh thắng, phản kích đòn nặng. Ủa, sắp cấp 140 nữa, cái gì vậy? Em cai thì thuật cấp của pet do là chơi dại reset pet. Đấy, reset pet không dùng bình ngày xưa ấy. Đấy, thế xong rồi cũng không
nhắn tin cho admin để hoàn lại được. Đấy, thế nên là giờ mới đang cấp 129 anh em ạ. Chứ không là cũng phải cấp cao đấy anh em ơi, bởi vì em cai cũng có thi thoảng là cũng có nạp thêm ít tranh ở bên ngoài. Ok, để mình xem nào có cái bảng nào có bỏ qua phản kích thêm tí không. Đây, bảng này có thêm 17% bỏ qua phản rồi nhá, mà nó sẽ không có dòng hồi phục. Ok, đang quay thì máy hết dung lượng, cứ tưởng cái quả máy tính của mình nó lổ anh em ạ. Ok nhá, đấy đang đổi lại thông thần đấy em ơi, đổi lại kiếm được thêm 17% bỏ qua phản này. Đấy, đánh nhau với ác có con pet kinh kinh kia nhá. Hồi phục thì còn có 7.3 thôi, hồi phục này hơi ít này. Đấy, ok, xem thử một đối thủ này thì mình nghĩ là cầm con pet này chắc chỉ có chơi đam thôi anh em ơi, chơi đam mà khá căng đấy. Ok, để xem là một đối thủ gọi là khá là căng này như thế nào nhá. Xe pet thì cũng cái gì đây, cái gì cầm ngưng động thời gian vậy, căng vậy, ổn không ấy. Đã hết 3 lần ngưng động thời gian nhé anh em nhé. Đấy, xem là ai sẽ là người thắng đây. Hết ngưng động thời gian thì khác gì chấp thần khí đâu anh em ơi, chấp thì là đi. Đấy anh em ạ. Đấy, Pikachu và BB à, Pikachu thì cũng đang né hồi mắc lé à, thế khả năng thì để tí đổi sang thêm kỹ năng đam mà đấm Pikachu nhá, thì em có giết được không. PP đây, PP hiện tại đang chơi set gì, phản kích hồi phục à, thế thì tiện thì đấm luôn nha. Đây là một ác kiếm nha anh em nhá, ác kiếm thì để xem là nãy giờ là đấm cung hơi nhiều thì xem có đấm kiếm được không. Kiếm thì nó có thêm một lớp khiên nữa, xem là nó đỡ được cái lượng đam không nhá anh em nhá. Đấy, hoàn toàn đồng hành, không có một con nào bắn ra liên kích gì đâu nhá anh em nhá. Đấy, đánh thuần đánh chay thôi nhưng mà lượng đam khá là kinh, đến từ thần khí và cánh anh em ạ. Và những đối thủ này thì đối thủ nào cũng có giảm sát thương đồng hành. Đấy, kiếm có vẻ không ăn thua cho lắm nhỉ. Đấy, máu của em cai mà luôn giữ được cái ngưỡng cao cao này thì mèo nó nhả ra cũng đau anh em ạ, phụ thêm một lượng đam nhá. Đấy, PP kia thì có nghĩa là đang làm một set thủ 2 phút rồi nhưng mà nghe vẻ hơi yếu. Đấy, nói chung là những đối thủ gọi là sừng sỏ thì chắc là cũng ở tầm đây hết rồi. Để mình xem nào, video cũng khá là dài rồi đúng không, thì làm trận cuối với ấy nhá, với gì nhỉ, Pikachu nhá. Để xem là Ngô Ánh có chết không nhỉ. Kỹ năng đây, thêm 2 kỹ năng đam rồi nhá. Cầm cái bụi dây này để bút cho con xe, và thứ nhất là nó cũng là một trong những cái kỹ năng quay rất nhanh anh em nhé. Quay rất nhanh thì nó sẽ sao, thì nó sẽ kích được cái dòng xé toạc này nhiều, anh em hiểu chưa. Đấy, em cai thì sắp lên pet 130 thì cái dòng này tăng thêm một tí đang là phải tách chỗ này, tách thêm tầm mấy chục con pet nữa thì đủ lên 30 đấy. Ok, đấy chỉnh lại không còn chỉnh, nãy còn đang chấp dị vật đây, dị vật bút cho bom khói nhá anh em nhá. Ok, đấy bây giờ thì vào làm trận với Pikachu. Đây, Pikachu thì 4700B, kỹ năng giảm sát thương 61%, đồng hành giảm sát thương 81,5% luôn nhá anh em nhá, không phải là ít đâu anh em ơi. Một set né 259% né, anh em thấy không, ok chưa. Lại xem là có Ben được chết không nhá. Ok, cầm một cái cờ và một con cầm thêm cả gì nhỉ, phân thân anh em ạ. Phân thân thì cũng khá là thủ được bọn linh tôn này nhá anh em nhá. Đấy, cờ thì cũng khá là căng anh em ơi, cờ thì cũng giảm được cái lượng đam từ con mèo này ra đấy. Ok, sau 1 phút thì đánh được 50% máu, nhưng mà máu của gọi là Pikachu hồi rất căng nhá anh em nhá.
thổi rất căng đến từ gọi là cái cánh kia. Máu cứ lên xuống ở một chỗ tầm 50% máu anh em ạ. Đấy nhá. Ok, đấy, nói chung là đánh cho anh em những đối thủ gọi là ổn áp nhất trên này rồi. Đấy. Trường hợp Pikachu thì đang là máu đang cao quá so với em cai thôi nhá. Máu hiện tại em cai 3.800 thôi. Đấy. Nên là nhà là cũng chưa đau lắm đâu. Ok. Đấy, thì gọi là một cái giáo án độc lạ đổi gió cho những anh em gọi là server cũ muốn chơi. Đấy, tự nhiên anh em nào thấy đang phế thì mà lại có cái thần khí này thì nôi ra chơi đồng hành được luôn nhá. Không cần phải lên kích đồng hành hồi phục gì cả anh em ơi. Né hồi phục lông nhiều. Đấy, là chơi được anh em ạ. Ok. Đấy, thì anh em thích thì mình sẽ làm một video vác cái con hàng linh tôn này đi đánh thí luyện cho anh em xem nhá. Ok chưa? Đánh thí luyện đánh nhau với PP. Tuần này là PP đang ở ải boss cuối. Để xem là đi đánh với thí luyện với PP thì một ác linh tôn có thể đánh đến ải 80 không nhá anh em nhá. Ok. Nếu anh em xem đây rồi nhớ để lại cho mình một like, một subscribe nhá. Và anh em nào cần fix ác, cải thiện sức mạnh ác, vụ bui theo mà không được thì có thể liên hệ qua mình. Ok chưa? Ok, chào tạm biệt tất cả anh em.